hướng về Bụt và thân chúng trên hội kỳ viên, hướng về Bụt và thân chúng trên hội kỳ viên, hướng về Bụt và thân chúng trên hội kỳ viên, kính người Bắc rảnh. Đây là những điều tôi được nghe hồi Bụt còn du hành ở xa về trong vườn cấp cô độc rừng cây kỳ đà. Dạo ấy khách sĩ A Lê Sa vốn xưa là người huấn luyện chim ưng có tà kiến như sau. Theo sự hiểu biết của tôi về điều Bụt dạy, hưởng thụ dục là không phải là chướng ngại cho sự tu tập. Nghe đồn như thế nhiều vị khách sĩ tìm tới A Lê Sa và hỏi A Lê Sa sư huynh đã nói rằng theo sự hiểu biết của sư huynh về lời Bụt dạy thì hưởng thụ dục là không có chướng ngại gì cho sự tu tập. Có phải thế không? Khách sĩ A Lê Sa trả lời: các hiền hữu quả là như thế. Tôi nghĩ rằng Bụt không cho sự hưởng thụ dục là chướng ngại cho sự tu tập. Các vị khách sĩ bảo: này sư huynh A Lê Sa, sư huynh đừng nói như thế, đừng bài báng và vu khống Đức Thế Tôn. Đức Thế Tôn không hề nói như vậy. Bài báng và vu khống Đức Thế Tôn là không tốt. Sư huynh A Lê Sa, dục lạc là chướng ngại cho sự tu tập. Thế Tôn đã dùng rất nhiều ví dụ để nói với chúng ta điều đó. Sư huynh nên từ bỏ tà kiến ấy đi. Tuy đã đưa các vị khách sĩ chỉ bảo cho như thế, nhưng khách sĩ A Lê Sa vẫn không nghe, vẫn cố thủ tà kiến của mình, vẫn một mực nói rằng điều ông ta nghĩ là sự thực. Ngoài ra các ý kiến khác đều sai lầm can thiệp như vậy đến 3 lần mà không có hiệu quả. Các vị khách sĩ mới đứng dậy bỏ đi. Họ tiến tới Bụt sau khi đảnh lễ dưới chân người. Các vị ngồi lại một bên và bạch lại từ sự với Bụt. Bạch Đức Thế Tôn, khắc sĩ A Lê Sa hiện chủ trương tà kiến là theo lời Thế Tôn dạy. Hành dục không phải là chướng ngại cho sự tu tập. Thế Tôn nghe nói như thế
hề nói như thế, chúng con khuyên sư huynh nên lập tức bỏ tà kiến ấy đi, không nên vu khống cho Đức Thế Tôn. Vì làm như vậy là không tốt, chúng con can thiệp tới 3 lần nhưng không làm cho sư huynh A Lê Xá từ bỏ được tà kiến ấy. Vì vậy chúng con bỏ về đây. Nghe xong Thế Tôn bảo một vị khất sĩ thầy ấy tìm đến tu chư của khất sĩ A Lê Xá và nói thầy ấy rằng tôi gọi vị khất sĩ vâng lời dạy Đức Thế Tôn, đứng dậy đảnh lễ bụt đi vòng 3 lần quanh người rồi đi được. Bụt gọi khất sĩ A Lê Xá lập tức tìm về đến đảnh lễ Bụt và ngồi lại một phía bên người. Bụt bảo thầy A Lê Xá, thầy đã nói rằng theo cái hiểu của thầy thì tôi không cho sự hành dục là một chướng ngại cho sự tu tập, có phải không thầy A Lê Xá? Đáp Thế Tôn, con thật sự nghĩ rằng theo tinh thần Thế Tôn dạy, hành dục không phải là chướng ngại cho sự tu tập. Đức Thế Tôn của thầy A Lê Xá bằng cách nào mà thầy lại cho rằng tôi đã nói pháp như thế? Từ miệng người nào mà thầy lại nghe điều đó? Thầy thật là dại dột, điều mà tôi chưa từng nói thầy lại cứ một mực bảo là tôi có nói. Nghe các vị khất sĩ anh em khuyên bảo, đáng lý thầy cũng đã phải theo pháp mà ứng đáp. Bây giờ đây để tôi hỏi các thầy khất sĩ khác xem sao. Nói tới đây Bụt quay lại hỏi các vị khất sĩ, các vị có từng nghe tôi dạy là hành dục không gây chướng ngại gì cho sự tu tập hay không? Các vị khất sĩ đáp bạch Thế Tôn, không dùng con không từng nghe như thế. Đức Thế Tôn hỏi vậy thì các thầy nghe tôi nói như thế nào? Các vị khất sĩ đáp chúng con đều từng nghe Đức Thế Tôn dạy rằng dục lạc là chướng ngại cho sự tu tập. Thế Tôn thường dạy dục lạc là khúc chướng trần, là miếng thịt sống, là bó đuốc rơm cầm ngược gió, là hô than hồng, là con rắn độc, là một giấc mộng, là của vay mượn, là cây trái trái. Đức Thế Tôn bảo đúng vậy. Các vị khất sĩ tôi thường thuyết pháp như thế, quý vị đã nghe đúng. Vì sao? Dục lạc là chướng ngại, dục lạc là khúc chướng trần, là miếng thịt sống, là bó đuốc rơm, là hô than ông, là con rắn
tăng độc là một giấc mộng, là của vay mượn, là cây trái trái. Các thầy đã nghe đúng, còn khất sĩ A Lê Xá đây là người dạy dột, đã hiểu lời tôi một cách đảo ngược. Về văn cùng như về nghĩa, và như vậy đã vu khống. Bài bán tôi và cùng đã tự làm hại mình, đây là một sự vi phạm, một sự lỗi lầm làm cho những bậc trí giả và những bậc phạm hạnh mất vui. Ngài Đức Thế Tôn quở trách như thế, thầy A Lê Xá cúi đầu im lặng, trong lòng lo buồn không tìm ra được lời nào để đối đáp. Quở thầy A Lê Xá xong bụt dạy các vị khất sĩ, nhưng giáo pháp tôi nói các thầy phải tìm hiểu nghĩa lý một cách thật tương tận và đúng mức, rồi mới nên đem ra hành trì. Nếu chưa tìm hiểu được nghĩa lý một cách tường tận và đúng mức thì trước hết hãy nên hỏi lại chính tôi, hoặc hỏi lại các bậc trí giả và các bậc phạm hạnh đã. Tại sao có những người thiếu trí tuệ, vì có nhận thức sai lạc về văn và về nghĩa, đã hiểu ngược những điều đề cập đến trong các thể tại kinh điển, như chánh kinh Ca Bình Ký Thuyết Kệ Tùng Dân Duyên Soạn Lục Bàn Khởi Thư Thuyết Sinh Chữ Quang Giải Vì Tăng Hữu Pháp và Thuyết Nghị. Những người ấy đã học với chủ nghĩa tranh luận hơn thua, mà không học vì mục đích tu tập giải thoát, nên đã bị kẹt vào sự tưởng mà không tiếp nhận được chân nghĩa của kinh. Họ trải qua nhiều gian nan cực khổ mà không có lợi ích gì, rốt cùng chỉ thêm mệt mỏi. Cũng giống như người đi bắt rắn ở miền hoang dã, thấy rắn lớn liền lấy tay chụp vào mình. Nó cho nên bị rắn quay đầu lại mổ vào tay, vào chân hoặc vào một bộ phận khác của cơ thể. Bắt rắn như vậy thì không có ích lợi gì, mà lại mang hòa vào thân. Lý do là tại người ấy không biết thủ thuật bắt rắn. Người học kinh không thông minh cùng vậy, vì không biết cách học hỏi, nên đã hiểu nghĩa kinh một cách trái ngược. Những kẻ khôn ngoan sẽ biết khéo léo tiếp nhận văn kinh và nghĩa kinh. Do đó không có những kiến giải đạo luận. Họ không học vì mục đích khoe khoang và tranh cãi, họ học với mục đích tìm đường giải thoát. Vì vậy họ không hề cực khổ và lao nhọc. Họ cũng giống như người đi bắt rắn mà
biết sử dụng một khúc cây con nàng sắc. Khi đi đến vùng hoang dã thấy răng lớn họ ấn nàng ấy xuống cổ rắn và lấy tay bắt ngay đầu rắn. Rắn kia tuy có thể quay đuôi quăng tay quăng chân hoặc một bộ phận khác của cơ thể người bắt rắn, nhưng không thể nào một người ấy được bắt rắn như vậy, không cực khổ mà cũng không lao nhọc. Chỉ vì người ấy biết rõ thủ thuật bắt rắn, người con trai hoặc người con gái nhà lành khi học hỏi kinh điển cũng phải khéo léo tiếp nhận văn và nghĩa kinh một cách không đảo lộn thì mới nắm được chánh pháp. Họ không học hỏi với mục đích ba hoa tranh cãi, mà chỉ học với mục đích tìm cầu giải thoát. Họ không cần trải qua những cực khổ và nhọc nhằn. Các vị khách sĩ, tôi đã nhiều lần nói với quý vị về ví dụ chiếc bé và căn dặn quý vị phải biết buông bỏ chiếc bé mà đừng nắm giữ nó kỳ quá. Ví dụ có một hôm nước trên núi tràn về thành dòng sông ấy làm ngập lụt và trôi dạt nhiều thứ. Có kẻ muốn qua bên kia bờ mà không có thuyền cũng không có cầu. Người ấy nghĩ ta có việc cần phải qua bên kia, nhưng phải tìm phương thể an ổn để mà qua. Nghĩ như vậy rồi liền đi thu lượm cây cỏ kết lại thành một chiếc bè và dùng bè đó để vượt dòng sang bờ bên kia một cách an ổn. Qua bên kia rồi người ấy nghĩ ta mất bao nhiêu công phu và thì giờ mới kết được chiếc bè, và nhờ nó mới qua được bên này. Vậy ta không nên bỏ nó, bây giờ ta phải khiến nó lên vai hoặc đùi nó lên đầu mà đi. Người ấy nói rồi làm như thế. Các vị khách sĩ, các vị nghĩ người ấy làm như thế có ích lời gì không? Các vị khách sĩ đáp bạch Đức Thế Tôn không. Bụt nói cả kia làm thế nào để chiếc bè ấy có thể tiếp tục có ích? Ông ta nên nghĩ rằng chiếc bè này đã giúp ta vượt dòng qua đây an ổn. Vậy ta nên thả chiếc bè lại xuống đưa hoặc để nó bên bờ. Như vậy người đến sau sẽ có được cơ hội dùng nó này. Các vị khách sĩ nghĩ và làm như thế thì có lợi ích không? Các vị khách sĩ đáp bạch Đức Thế Tôn có. Bụt dạy tôi đã nhiều lần nói với các vị về ví dụ chiếc bè là vì thế pháp mà còn phải buông bỏ uống là cái không phải pháp. Này các vị khách sĩ, có 6 kiến chữ nghĩa là 6 loại nhận thức sai lầm nên buông bỏ
có những gì là sao? Trước hết là sắc thân dù thua quá khứ vị lai hay hiện tại, dù bên trong hay bên ngoài, dù vi tế hoặc thô sơ, dù đẹp hay xấu, dù xa hay gần, sắc thân ấy cũng không phải là của ta. Không phải là ta cũng không phải là thần vì khách sẽ phải biết quán chiếu để thấy được sự thật về sắc thân. Thứ hai là cảm thọ, thứ ba là tri giác, thứ tư là tâm hành. Những pháp ấy dù thuộc quá khứ vị lai hay hiện tại, dù bên trong hay bên ngoài, dù vi tế hoặc thô sơ, dù đẹp hay xấu, dù xa hay gần, đều không phải là của ta. Không phải là ta cũng không phải là thần Thứ năm là nhận thức những gì ta thấy nghe hay biết, nắm bắt quan sát và tư niệm trong thời gian này hay trong thời gian khác. Nhưng thứ ấy đều không phải là của ta, đều không phải là ta, đều không phải là thần Sau hết là thế giới có cái quan niệm rằng thế giới là thần là thế giới là ta sẽ tồn tại không biến dịch. Sau khi chết ta là cái vĩnh viễn không mong diệt, ta nên quán chiếu để thấy rằng thế giới không phải là của ta, không phải là ta, không phải là thần Quán chiếu như thế để thấy được sự thật ấy về thế giới. Ngài đến đây một vị khách sĩ đứng dậy, trật vai áo bên phải ra, chắp tay hướng về Bụt và bạch: Thế Tôn, có thể vì lý do nội tại mà có sự hoảng sợ và lo buồn hay không? Bụt dạy có thể nếu có cả nhận thức và nói như sau: cái ấy ngày xưa vốn không có rồi trở nên có, mà bây giờ tôi lại không có nhận thức như thế và nói như thế, thì kẻ ấy có thể ngưu sầu than khóc và đấm ngực cho đến phải trở nên điên dại. Đó là sự hoảng sợ và lo buồn có lý do nội tại. Vị khách thì hỏi: Thế Tôn, có thể vì lý do nội tại mà không có sự hoảng sợ và lo buồn hay không? Bụt dạy: có thể nếu có cái không nhận thức và không nói như sau: cái ấy ngày xưa vốn không có, bây giờ có mà tôi lại không có, càng ấy sẽ không ưu sầu than khóc và không đâm ngực cho đến phải trở nên điên dại. Đó là sự không hoảng sợ và lo buồn có lý do nội tại. Vì khánh thì hỏi: Thế Tôn, có thể có lý do ngoài tại đưa đến sự hoảng sợ và lo buồn hay không?
Bụt dạy có thể giả sử có cả nhận thức và nói như sau: đây là thân đây là thế giới, đây là ta, ta sẽ tồn tại mãi về sau. Rồi người ấy gặp Bụt, thấy một người học trò của Bụt có đủ thông minh trí tuệ, thuyết pháp cho nghe về sự xả ly các kiến chấp về thân, về ngã sự, về sự buông bỏ ngã màng tiền sự và lậu, hoặc cái ấy có thể nghĩ rằng thôi thế là hết, ta phải buông bỏ tất cả. Ta không phải là thế giới, là ta là thần ngã, ta sẽ không thể tồn tại mãi mãi về sau. Sau khi chết ta sẽ hoàn toàn đoạn diệt, không còn gì nữa để mà thương, để mà vui, để mà ghi nhớ. Nghĩ như thế cả ấy có thể ưu sầu than khóc và đấm ngực cho đến phải trở nên điên dại. Đó là lý do ngoại tại có thể đưa đến sự hoảng sự và lo buồn. Vì các sĩ hỏi Thế Tôn có thể có lý do ngoại tại đưa đến sự không hoảng sự và lo buồn hay không? Bụt dạy có thể giả sử có kẻ không nhận thức và không nói như sau: đây là thân ngã, đây là thế giới, đây là ta, ta sẽ tồn tại mãi về sau. Rồi người ấy gặp Bụt, thấy một người học trò của Bụt có đủ thông minh trí tuệ, thuyết pháp cho nghe về sự xả ly các kiến chấp về thân, về ngã sở, về sự buông bỏ ngã màng tiền sự và lậu, hoặc kẻ ấy sẽ không nghĩ rằng tôi thế là hết, ta phải buông bỏ tất cả, ta không phải là thế giới, là ta là thần ngã, ta sẽ không thể tồn tại mãi mãi về sau. Sau khi chết ta sẽ hoàn toàn đoạn diệt, không còn gì nữa để mà thương, để mà vui, để mà ghi nhớ. Người ấy sẽ không ưu sầu than khóc và không đấm ngực cho nên phải trở nên điên dại. Đó là lý do ngoại tại có thể đưa đến sự không hoảng sự và lo buồn. Lúc bấy giờ vị khất sĩ mở lời khen người Đức Thế Tôn, tiếp nhận những lời của Bụt rồi im lặng. Bụt nói: các vị khất sĩ, các vị có nhận thức về năm uẩn và về cái ta như một cái gì thường trụ, không biến dịch và không hoại diệt hay không? Bạch Thế Tôn, không có một cái gì mà ta tiếp nhận và nắm bắt với sự tham ái mà lại không gây ra lo lắng, mệt nhọc, than khóc, khổ đau và tuyệt vọng hay không? Bạch Thế Tôn, không quý vị có thấy chỗ tựa nào cho một ngã
kiếm mà không đem lại lo lắng mệt nhọc than khóc khổ đau và tuyệt vọng hay không? Bạch Thế Tôn không ai lầm ai, vì có ý niệm về ta cho nên có ý niệm về của ta, nếu không có ý niệm về ta thì sẽ không có ý niệm về của ta. Ta và của ta đều là những ý niệm không thể nắm bắt được, không thể thiết lập được. Nhưng nhận thức sai lầm ấy nếu phát sinh trong tâm ta sẽ kết thành những triền sự. Những triền sự ấy được phát sinh từ những khái niệm không nắm bắt được mà cũng không thành lập được. Phải chăng cái đó hoàn toàn chỉ là những nhận thức sai lầm và những hậu quả nối dài của những nhận thức sai lầm ấy? Như trong trường hợp khất sĩ A Lê xa xưa kia làm nghề huấn luyện chim ưng, các vị khất sĩ đáp đúng như thế thưa Đức Thế Tôn, đó hoàn toàn chỉ là những nhận thức sai lầm và những hậu quả nối dài của những nhận thức sai lầm ấy. Như trong trường hợp khất sĩ A Lê xa trước kia làm nghề huấn luyện chim ưng, bụt dài nêu qua sau đối tượng sắc thọ tưởng hành thức và thế giới ấy mà không thấy có cái ta và cái của ta, vì khất sĩ sẽ không bị vướng vào những ràng buộc của cuộc đời. Vì không bị vướng cho nên không hoảng sợ, không hoảng sợ cho nên đạt tới niết bàn. Vì ấy biết luân hồi khổ đau đã chấm dứt đời sống phàm hành, đã hoàn tất điều cần làm, đã làm không còn bị sinh tử nữa, và nhận thức được chân lý thực tại. Một vị khất sĩ như thế đã lấp được thông ảo, vượt được thông hào, phá được thanh quách, mở tung được lề khóa, soi được vào gương thánh trí. Thế nào là lấp được thông ảo? Nghĩa là vì ấy đã biết hết và thấy rõ bản chất của vô minh. Vô minh đã bị nhổ tận gốc rễ và phá cho tan nát, nên không còn phát sinh được nữa. Thế nào là vượt được thông hào? Nghĩa là vì ấy đã biết hết và thấy rõ bản chất của hữu và ai. Hữu và ai đã bị nhổ tận gốc rễ và phá cho tan nát, nên không còn phát sinh được nữa. Thế nào là phá tan thành quách? Nghĩa là vì ấy đã biết hết và thấy rõ bản chất của sinh tử luân hồi. Sinh tử luân hồi đã bị nhổ tận gốc rễ và phá cho tan nát, nên không còn phát sinh được nữa. Thế nào là mở tung lề khóa? Nghĩa là vì ấy đã biết hết và thấy rõ bản chất của năm thứ đồn sự. Đồn sự đã bị nhổ
tận gốc rễ và phá cho tan nạc, nên không còn phát sinh được nữa. Thế nào là soi được vào gương thanh trí, nghĩa là vì ấy đã biết hết và thấy rõ bản chất của ngã mạn. Ngã mạn đã bị nhổ tận gốc rễ và phá cho tan nát, nên không còn phát sinh được nữa. Các vị khất sĩ đó là trường hợp của Như Lai và của các vị khất sĩ đã giải thoát. Vua trời Đế Thích Sinh chủ Phạm Thiên và quyến thuộc của họ, nhu có đi tìm kiếm cũng không thể nào thấy được dấu tích ni cư của tâm thức Như Lai. Tôi thường nói Như Lai là trạng thái cao quý, Như Lai là trạng thái mát mẻ, Như Lai là trạng thái không nóng bức, Như Lai là trạng thái không còn sự khóc than. Vì nghe tôi giảng dạy như thế nên nhiều vị sa môn và phạm chí đã vu bạn tôi là vọng ngôn, là không chân thật. Họ nói sa môn cô ta ma chủ trương thuyết hư vô và tuyên dương chủ nghĩa hoài diệt, trong khi chúng sanh là những thực thể có thật. Nhưng điều họ nói Như Lai có bao giờ chủ trương đâu. Như Lai thực sự chỉ nói pháp diệt khổ, đem đến trạng thái vô ngưu. Nếu có bị ai tới mắng diệt khiêu khích thì bán đánh đập, Như Lai cũng không hề giận dỗi, không hề ghét bỏ và cũng không có ý trả thù. Nếu có kẻ tới la mắng phỉ báng và đánh đập Như Lai thì Như Lai sẽ phản ứng ra sao? Như Lai sẽ nghĩ rằng nếu có người tới cung kính cúng dường lễ bái và tôn trọng Như Lai thì không phải vì thế mà Như Lai hành diện. Như Lai chỉ nghĩ rằng người ấy đến là vì thành quả của sự đạt ngộ và của sự chuyển hóa nơi Như Lai mà thôi. Các vị khất sĩ nếu người ta tới mắng giết khiêu khích phỉ báng đánh đập các vị, hoặc tới cung kính cúng dường lễ bái và tôn trọng quý vị thì quý vị cũng không nên vì thế mà hành diện hoặc phát tâm giận dữ muốn trả thù lại họ. Vì sao? Vì xét ra thì không có cái ta mà cũng không có cái của ta. Vì như bây giờ đây ở tại bên ngoài khu vườn này có người đem tóm góp cành khô và có khô đem về đốt và sử dụng, thì chúng ta có nên nghĩ là bản thân chúng ta đang bị người ta đem đốt và sử dụng không? Bạch Thế Tôn không cùng như thế đó. Nếu người ta có tới khen người cung kính và cung dường hoặc chế bái bằng nhiệt và vì ban thì chúng ta cũng không nên
lấy đó làm vui mừng hoặc làm giận, tại sao thế? Tại vì cái ta đã không có, mà cái của ta cũng không, chánh pháp đã được tôi trình bày đầy đủ, không có khuyết điểm và đã được truyền bá rộng rãi trong hai giới người và trời. Nếu có chánh trí mà hiểu thấu được thì hiệu lực của chánh pháp ấy sẽ vô cùng. Nếu khi mạng chúng mà đã chuyển hóa được năm đồn sự thì trong đời kế tiếp sẽ đạt được niết bàn, vào được địa vị không thối chuyển và không còn trở lại luân hồi sinh tử. Nếu khi mạng chúng mà chuyển hóa được ba kiến sự là tham sân và si thì chỉ cần sinh ra thêm một lần trong cõi trời hay cõi người, rồi cũng tới được biên giới của giải thoát. Nếu khi mạng chúng mà đắc quả tu đà hoàn thì không còn rơi vào ác pháp, nhất định đi về hướng chánh giác. Sau 7 lần sinh lại trong hai cõi trời và người thì sẽ tới được biên giới của giải thoát. Nếu khi mạng chúng mà đã có lòng tin hiểu nơi giáo pháp thì cũng sẽ sinh lên những cõi lành và sẽ tiếp tục đi trên con đường hướng về nẻo thành. Bụt nói như thế các vị khách sĩ nghe Bụt nói xong